Bạn có biết 8 môn công pháp mạnh nhất của Tần Mục được mệnh danh là bát đại thần công bá đạo đến mức nào không? Sát chiêu đao pháp của Đồ Tể chỉ xếp thứ 5, kiếm kinh mạnh nhất của thôn trưởng cũng chỉ nằm trong top 3, trong khi vị trí số 1 đã vắt ngang vạn cổ để trở thành truyền thuyết bất hủ. Nếu bạn tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé! Hạng 8. Thâu Thiên Thối Pháp. Môn công pháp này là thần thông cốt lõi giúp người què đạp gió kệ mây, xuyên không qua vạn giới, tưởng chừng chỉ dùng để bỏ chạy, nhưng nó lại phát huy ưu thế tốc độ đến mức vĩ cực. Tu luyện đến cảnh giới cao thâm, người dùng thậm chí có thể xuyên việt thời gian, trở về quá khứ. Có thể nói đây là công pháp bảo toàn tính mạng số 1 của Tần Mục. Hơn thế nữa, nó không chỉ đơn thuần là một pháp môn dùng chân mà các thủ đoạn phá giải phong ấn đi kèm cũng được xưng tụng là vô địch. Tần Mục từng dựa vào thần thông này để khoáng rạch bảo khố của Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Tiếp theo ở hạng 7 chính là lôi âm bát thức, đặc biệt là thức thứ 3, Cửu Long Ngự Phong Lôi. Đây vốn là thủ đoạn tấn công trí cao của Phật môn, trong tay Mã Gia, uy lực của nó có thể sánh ngang với thần minh. Tuy nhiên, do chưa học được công pháp cốt lõi của Phật môn là Như Lai Đại Thừa Kinh, Tần Mục mãi vẫn chưa thể nhập môn. Mãi sau này, khi ở Dũng Giang Long Cung, nhờ quan sát và lĩnh ngộ được cái uy thế của chân long, hắn mới cảm ngộ được chân ý của Cửu Long Ngự Phong Lôi. Kể từ đó, mỗi quyền mỗi cước của hắn tung ra đều mang theo uy lực rời non lấp biển của lôi long. Kế đến xếp ở vị trí thứ 6 là Cửu Trùng Thiên Khai Nhãn Pháp. Đây là môn thần thông khai nhãn do người mù truyền thụ cho Tần Mục, giúp hắn phá giải mọi lớp sương mù hư vọng, nhìn thấu chân hình của vạn vật. Khi tu luyện đến cảnh giới cao nhất là Cửu Trùng Thiên, thế gian vạn vật trong mắt Tần Mục sẽ không còn bất cứ bí mật nào. Có thể nói đây là môn thần thông đỉnh cấp, khiến ngay cả thần minh cũng phải thèm khát. Thế nhưng, sự ảo diệu của môn công pháp này đối với Tần Mục không chỉ dừng lại ở đó, nó giúp hắn mở ra con mắt thứ 3 ở mi tâm, từ đó đánh thức U Đô thần tử Tần Phượng Thanh đang ngây say ngủ. Và ở hạng 5, không thể không nhắc đến Thiên Đao Cửu Pháp, chỉ một câu, một mình vào hoàng cung, tay xách đầu quân vương đã đủ để thể hiện khí phách ngút trời của Đồ Tể năm xưa. Thế nhưng, Thiên Đao Bát Pháp mà Bá Sơn Tế Tửu nhắc đến thực ra vẫn chưa hoàn chỉnh. Sau 3 lần vung đao chém trời bất thành và bị Thượng Thương Dương Tinh Quân chém đứt nửa thân dưới, Đồ Tể đã tĩnh tâm tại Tả Lão Thôn, lĩnh ngộ ra thức thứ 9 của sát chiêu đao pháp rồi truyền lại cho Tần Mục. Khẩu quyết ghi rằng: Tòng quân Ngọc Môn Đạo, trục lỗ Kim Vi Sơn, địch tấu Mai Hoa Khúc, đao khai Minh Nguyệt Hoàn, chỉ một đao đã có thể chém ra vầng trăng sáng rực giữa lưng chừng trời. Tiếp đó là cổ Thanh Minh Hải Thượng, binh khí ủng vân gian, nguyệt trảm Thiên Thần Thủ, trường khu vô vọng quan. Đồ Tể đã dùng chính chiêu này để báo thù thành công, một đao chém bay thủ cấp thần minh. Nối tiếp video, theo các bạn thì Đại Dục Thiên Ma Kinh có xứng đáng xếp ở vị trí thứ 4 hay không? Đây là thần công trần giáo của Thiên Ma giáo, nó không chỉ giúp thay đổi diện mạo, che giấu khí tức mà còn có khả năng thao túng nhục thân của người khác, không phá cả thể xác lẫn linh hồn. Có thể nói, đây là pháp môn căn bản chỉ thẳng đến đại đạo thần hồn. Sau khi Tần Mục chính thức kế vị chức giáo chủ Thiên Ma giáo, hắn lại nhận được tạo hóa Thiên Ma Công với sự thần diệu vượt trội hơn hẳn. Môn công pháp này bao la vạn trượng, thiếu niên tổ sư từng dùng nó để cải lão hoàn đồng, còn Tần Mục nhờ nó mà có thể xuyên thoi không gian. Đến giai đoạn sau, hắn càng nương theo đó để tu luyện đến cảnh giới thần hồn bất diệt. Xếp trên cả Đại Dục Thiên Ma Kinh chính là hạng 3, Kiếm Đồ. Kiếm Đồ thức thứ nhất, Kiếm Lý Sơn Hà. Thôn trưởng với tư cách là kiếm thần từng vang bóng một thời, chỉ bằng một chiêu Kiếm Lý Sơn Hà đã không biết khiến bao nhiêu thần minh ngã xuống. Bức tranh kiếm thần vác kiếm họa lại bóng lưng của ông thậm chí có thể trực tiếp hạ sát cao thủ cảnh giới sinh tử. Sau này, Tô Mạc Già đã đem toàn bộ tuyệt học kiếm đạo của mình truyền lại cho Tần Mục. Trong một khoảng thời gian rất dài, đây luôn là sát chiêu mạnh nhất của hắn. Kế đến nằm chiếm trệ ở top 2 trong bảng xếp hạng chính là Kiếp Kiếm. Có thể nói, kiếm pháp trong Kiếm Đồ tuy mang uy lực kinh thiên động địa, nhưng suy cho cùng vẫn là công pháp mang đậm dấu ấn của thôn trưởng. Tương tự như việc Duyên Khang Cốt Sư từ đó lĩnh ngộ ra đại lục hợp kiếm thuật, ở giai đoạn sau, Tần Mục đã dung hợp Hồng Mông đạo văn để sáng tạo ra Kiếp Kiếm. Đến lúc này, hắn mới thực sự có được kiếm đạo độc tôn thuộc về riêng mình. Kiếp Kiếm bao gồm 4 thức: khai kiếp, đề kiếp, ứng kiếp, phá kiếp. Mỗi thức đều mang một công hiệu vô cùng độc đáo, có thể tấn công trực diện, có thể bỏ qua mọi quy tắc, thậm chí có thể dùng một kiếm để chảm diệt cả những sinh linh bất tử. Đây chính là sát chiêu cốt lõi giúp Tần Mục tung hoành vạn cổ. Và cuối cùng, chắc chắn các bạn sẽ không ngờ tới bộ công pháp xếp top 1 trong bát đại thần công bá đạo nhất của Tần Mục lại chính là Bá Thể Tam Đăng Công. Trưởng thôn từng nói, Bá Thể Tam Đăng Công là đạo dẫn công phổ thông nhất của thời đại cũ, loại công pháp cấp thấp để trẻ em xây dựng nền tảng này rất khó có thành tựu gì. Các bạn cứ tưởng tượng nó giống như hồi bé chúng ta tập thể dục nhịp điệu ấy. Chẳng ai dám tin một loại công pháp nhăn nhản ngoài đường cái lại có thể giúp người ta tu luyện đến cảnh giới đế tọa. Ban đầu, thôn trưởng chỉ lấy cuốn đạo diễn công cơ bản nhất của vài trăm năm trước truyền cho Tần Mục, lại còn lừa hắn rằng đây là Bá Thể Tam Đăng Công được sáng lập dành riêng cho hắn. Thế nhưng, người tính không bằng trời tính, môn công pháp tưởng chừng tầm thường này lại thực sự bị Tần Mục khai quật ra vô số sự ảo diệu khó tin, khiến cho cả tốc độ tu hành lẫn độ vững chắc của nền tảng của hắn đều vượt xa người thường.
Ở giai đoạn đầu, Tần Mục phải đi khắp nơi chắp vá, thu thập thần công này. Đến giai đoạn sau, dù được Tần Hán Chân trực tiếp truyền thụ công pháp hoàn chỉnh, Tần Mục lại tiếp tục sửa đổi nó đến mức không ai còn nhận ra bản gốc, biến nó thành môn công pháp thần cấp độc nhất vô nhị của riêng mình. Nó không chỉ phát huy triệt để ưu thế của bá thể giả mạo mà còn giúp hắn nhiều lần phá vỡ cực hạn, viết nên huyền thoại vô địch cùng cấp, vượt cấp giết địch. Cuối cùng, hắn dùng tư chất của một phàm nhân để vượt qua chư thần, bước lên đế tọa, đưa uy danh của Mục Thiên Tôn truyền tụng khắp vạn đời. Như vậy, trên đây là bảng xếp hạng 8 môn công pháp mạnh nhất của Tần Mục mà mình tổng hợp được. Các bạn có đồng tình với quan điểm này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.